Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những ngày Tết thì nhà mình luôn có sẵn thịt gà luộc nè, giò chả. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức cách làm món bún thang theo cách nấu của bà nội anh Hùng, là người gốc Hà Nội xưa luôn. Những ngày Tết với bánh chưng, bánh tét, thịt kho chắc mình cũng ngán lắm rồi, thì Diễm thấy món bún thang này rất là hợp. Cách nấu như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món bún thang với Diễm nha. Khác với lại những món bún nước thường ăn kèm rau giá, thì món bún thang mình ăn kèm với lại củ cải khô. Củ cải khô này mình có thể tự làm hoặc là mua sẵn đều được. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cách mình tự làm tại nhà nha. Tùy mình thích làm nhiều hay làm ít đó. Diễm có 2 cái củ cải trắng nè. Củ cải trắng á, mình gọt vỏ cho sạch nha. Mình nên lựa cái củ cải trắng càng dài càng tốt. Cái củ cải này thì Diễm cắt đôi nè. Sau đó mình sẽ cắt củ cải này ra thành từng lát, nó có độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 0,8 cm. Mình cố gắng cắt càng dài càng tốt, tại vì khi mà mình sấy xong á, củ cải này nó sẽ co lại. Rồi tiếp tục mình cắt ra thành từng que ha, nó có cái độ dày bằng như cái đầu đũa là được. Củ cải sau khi cắt xong á, mình sẽ mình rửa lại nước sạch một lần nha. Sau đó mình sẽ xả nước lạnh ra, khoảng 2 lít nước lạnh. Rồi mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình cho củ cải mình đã rửa đó, mình vào mình ngâm để cái vị nhẫn nhẫn trong củ cải nó giảm bớt. Thời gian ngâm thì khoảng chừng 10 phút rồi nha. Củ cải này mình chỉ ngâm thôi. Sau khi ngâm xong thì mình vớt cái củ cải này ra, mình để rổ cho nó ráo chút nước. Mình không cần phải bắt nha, không có làm cho củ cải nó bị dập hoặc là bị nát. Củ cải khô này nếu mà ở Việt Nam thì mình mua rất là dễ dàng, còn nước ngoài có hơn, nhưng mà Diễm thấy làm rất là đơn giản luôn. Củ cải cắt cũng nhanh và dễ nữa. Sau khi để cho củ cải đã ráo nước rồi thì mình đi phơi hoặc đi sấy. Diễm dùng cái vỉ nướng nó có những cái lỗ nhỏ như vậy để hơi nó được đều, sấy nhanh hơn. Rồi Diễm lót thêm một tờ giấy nướng bánh lên trên nè. Mình trải đều củ cải ra ha. Tùy nhà mình có dụng cụ như thế nào nếu mà mình không có lò nướng hoặc lò sấy thì mình cứ mình phơi nắng ha. Mình phơi cho tới khi mà cái củ cải này nó héo và nó co lại là được. Nhà Diễm thì Diễm cho vào trong lò nướng Diễm sấy rất là tiện. Diễm bật nhiệt có quạt ha, và nhiệt độ là 50 độ C. Diễm khuấy khoảng chừng 8 tới 10 tiếng thì Diễm thấy cái củ cải nó khô đạt. Lúc mà làm xong mình thấy hơi nhiều, nhưng mà khi mà sấy xong thì củ cải nó co lại nhiều lắm. Mình nhìn ở đây nè, lúc mà sấy xong thì nhìn cũng hơi hết hồn, tại vì còn có chút xíu đó, nó sẽ co lại như vậy ha. Và nếu mà mình sấy bằng lò kính thì cái củ cải nó sẽ trắng, nó đẹp. Còn nếu mình phơi nắng thì có thể nó ngã sang cái màu vàng hơn. Như vậy là xong rồi. Mình cứ cho vào túi mình cất vào trong tủ lạnh, mình bảo quản, mình ăn dần thôi. Bây giờ mình đi nấu bún thang nha. Đầu tiên mình đi ngâm nấm hương trước. Diễm có 10 cái nấm hương khô ha. Mình nên dùng nấm hương khô chứ không dùng nấm hương tươi nha. Tại nấm hương khô này mình nấu chung với nước lèo sẽ tạo cái mùi thơm rất là đặc trưng. Mình cho nước vào, mình ngâm nấm hương khô này trong khoảng thời gian 2 tiếng hoặc hơn chút. Quan trọng là nấm hương nó nở mềm. Một trong những nguyên liệu để tạo nên cái mùi thơm và vị ngọt cho cái nước lèo này đó chính là sá sùng. Với công thức này thì mình cần khoảng 10 con sá sùng nhỏ như vậy ha. Sá sùng tùy mình mua cái loại nào, có những loại nó có nhiều cát ở bên trong, vì vậy mình nên cắt nó ra khoảng làm đôi hoặc là làm 3 ha. Sau khi cắt xong rồi thì mình sẽ mang sá sùng này mình rang lên. Mình rang để cho nếu mà có cát nó cũng sẽ rơi ra bớt, đồng thời sá sùng mình rang lên nó mới thơm. Mình không có cho trực tiếp vào mình nấu sẽ có cái mùi tanh nha. Diễm để cái lửa trung bình nè, mình cứ đảo đều, mình rang cho tới khi mình thấy cái mùi rất là thơm, không còn cái mùi tanh của sá sùng nữa là được. Và sá sùng có thể nó chuyển sang cái màu hơi vàng nâu chút. Như vậy thì mình nhắc khỏi bếp ha. Và để tạo thêm mùi thơm đặc trưng cho cái nước lèo của món bún thang thì mình cần cái vỏ tôm. Nhưng mà Diễm không có vỏ tôm khô thì Diễm dùng tôm khô luôn. Mình dùng 2 muỗng canh thì Diễm cân là 20 gram. Tôm khô mình rửa sơ qua, sau đó mình cũng cho vào trong nồi. Mình để lửa trung bình và mình rang cho tôm khô nó thơm lên. Tôm khô và sá sùng mình đều phải rang lên không ấy thì khi mình nấu cái nước lèo nó sẽ tanh. Nếu mà mình không có sá sùng thì mình có thể thay hoàn toàn bằng tôm khô luôn cũng được. Đó, khi mà Diễm thấy tôm khô nó thiệt là thơm thì mình nhắc khỏi bếp.
Để tạo thêm cái vị thơm ngọt cho nước lèo đó thì mình cần thêm hành tím là 5 củ, Diễm cân là 50g. Còn nếu mà mình không có hành tím này thì mình thay bằng hành tây, nhưng mà hành tây nó sẽ làm cho nước lèo nó có cái vị khác chút. Hành tím nếu đúng thì mình sẽ mang mình nướng trên lửa than cho nó cháy xém, nó đen, nó thơm. Còn Diễm không có lửa than đó thì Diễm cho vào trong nồi và Diễm cháy như vậy. Mình thấy hành nó thơm và nó chuyển sang màu nâu nhạt, đó là đạt. Hoặc là mình cũng có thể cho hành này vào dầu mình chiên ha, mình chiên cho nó vàng thơm, mình nấu cũng được luôn. Đó, khi mà mình thấy củ hành nó đã chuyển sang cái màu nâu hơi cháy xém và rất là thơm như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp rồi thì mình tiếp tục mình lắc mình đảo chút và mình để ở đây cho nồi nó nguội nha. Tại vì lúc này cái nồi nó rất là nóng luôn. Những ngày đầu năm thì thường mình hay cúng gà, hoặc là trong dịp Tết mình cũng luộc gà rồi có gà luộc đó. Thì ở đây Diễm có một cái nồi nước luộc gà nè. Bên Diễm thì gà nó không có được ngon, vì vậy Diễm dùng gà già để Diễm luộc. Và khi luộc thì Diễm cho 2,5 lít nước với một con gà già có trọng lượng là 1,2 kg. Với lại thêm 10g gừng vào, Diễm luộc thôi, đơn giản như vậy, mình không nêm muối nêm gì ha. Tại vì cái nước lèo này bây giờ mình lấy để mình nấu cái nước lèo bún thang, mình nêm cho nó chuẩn đó. Cái nồi hành hồi nãy đó bây giờ nó đã nguội rồi thì Diễm sẽ múc ra 2,2 lít nước luộc gà, mình cho vào. Nếu mà mình không có nước luộc gà, mình có thể dùng nước hầm xương gà hay là hầm xương heo đều được nha. Nếu mà mình dùng cái nước hầm xương heo mà khi hầm mình không có cho gừng thì mình sẽ cho thêm vào đây 5g gừng ha. Gừng mình chỉ cho chút xíu thôi, cho nó có cái vị, nó không có quá nhiều, nó sẽ lấn át cái mùi của cái nước lèo nha. Mình bắt cái nồi nước lèo này cho nó sôi, rồi mình cho sá sùng hồi nãy mình đã rang vào nè. Tiếp theo là tôm khô luôn. Khi mà mình cho sá sùng với lại tôm khô vào và nước nó sôi lên thì nó có nhiều bọt. Lúc này mình sẽ hớt bọt cho sạch nha. Khi nước sôi thì mình cứ hạ xuống cái lửa trung bình hoặc là cái lửa nhỏ, mình giữ cho nước sôi nhẹ là được. Sau khi hớt bọt xong thì mình lấy nấm hương mình đã ngâm cho nó nở đó, mình vắt cho ráo ha, rồi mình cho vào trong với lại nước lèo luôn. Rồi mình nêm nếm nha. Diễm cho vào đây 2,5 muỗng cà phê muối là 15g, 3 muỗng cà phê đường phèn là 12g, mình dùng đường phèn để cho cái nước lèo nó có cái vị ngọt thanh, và 3 muỗng cà phê bột nêm gà là 12g. Nếu mà mình dùng bột ngọt thì cái nước lèo nó sẽ trong hơn, còn bột nêm gà thì cái nước lèo nó đục hơn chút, nhưng mà bột ngọt thì mình phải nêm thêm chút muối chút đường nha, tại bột nêm gà thì cái vị nó đậm. Rồi bây giờ mình để cái lửa nhỏ cho nó sôi nhẹ như vậy, mình nấu cái nước lèo này trong khoảng thời gian là 45 phút. Trong thời gian đợi nấu nước lèo thì mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Bún để ăn kèm với bún thang mình dùng bún sợi nhỏ chứ không phải sợi to như là bún bò Huế nha. Thì bún bên Diễm toàn là dùng bún khô thôi. Bún khô mình mua về mình luộc rất là tiện. Bún khô sợi nhỏ Diễm dùng hiệu này thì Diễm thấy ngon nè. Cái này của Việt Nam mình nha. Để luộc bún thì mình bắt một cái nồi nước sôi. Khi mà nước sôi sùng sục rồi thì mình cho bún vào và mình luộc. Mình đảo bún cho đều ha, như vậy cái sợi bún nó không bị dính với cái đáy nồi, đồng thời nó cũng chín đều mềm hơn. Thời gian luộc bún Diễm luộc đúng như trên bao bì chia sẻ là 8 phút luôn. Mình nên ăn thử nha. Cái sợi bún mà để ăn với lại món bún nước thì nó nên cần cái độ dai chút. Đó, Diễm ăn thử Diễm thấy đạt rồi thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra một cái rổ. Sau đó mình sẽ xả lại nước lạnh cho sợi bún nó được sạch, đồng thời nó săn lại thì khi mà mình múc vào trong cái tô bún nó sẽ ngon hơn. Như vậy là mình đã chuẩn bị xong bún rồi. Ăn kèm với bún thang thì mình cần có thêm những cái nguyên liệu này, rất là đặc biệt luôn, tất cả đều cắt thành từng cái sợi nhỏ nha, gần giống như là sợi bún luôn đó. Đầu tiên mình cần 150g chả lụa. Chả lụa thì mình có thể mua sẵn hoặc tự làm. Cái chả này thì Diễm tự làm nè, rất là dễ. Công thức thì Diễm đã có chia sẻ rồi. Mình cắt từng lát nó có độ dày khoảng từ 1 cho tới 2mm. Sau đó mình cắt cái chả lụa này ra thành từng sợi. Thì như Diễm nói đó, nó gần giống như cái sợi bún là được, hoặc to hơn chút. Tiếp theo mình sẽ có trứng chiên. Và trứng chiên mình cắt sợi ra như vậy. Nhưng mà trứng chiên để ăn với bún nó không có bị nát và nó dai nó ngon thì mình cũng cần biết cái cách chiên cho đúng ha. Mình có một cái trứng gà nè. Và Diễm có thêm ở đây là 1/4 muỗng cà phê tinh bột bắp. Mình có thêm 1 muỗng cà phê nước.
để mình khuấy cái tinh bột bắp này cho nó tan, sau đó mình mới cho vào trong trứng. Như vậy thì tinh bột bắp đó nó mới hòa đều với trứng được. Cho vào trong trứng rồi thì mình đánh trứng này cho nó tan hoàn toàn nha. Để kỹ lưỡng hơn thì Diễm sẽ rây lại. Mình rây như vậy thì lòng trắng nó hòa đều hơn đó. Thì khi mà mình chiên cái trứng nó sẽ vàng đều và nó đẹp. Đó, như mình thấy ở đây rất là đều. Để chiên thì mình nên dùng chảo chống dính nha. Và Diễm cho vào đây khoảng 1 muỗng cà phê dầu ăn. Rồi mình dùng tờ giấy nhà bếp đó, mình sẽ thấm dầu đều hết. Rồi mình bật lửa lên, mình để lửa trung bình thôi, mình đợi cho cái chảo nóng. Mình cảm nhận bằng cái tay mình thấy cái hơi nóng nó lên là được. Rồi mình cho trứng vào, mình tráng đều. Mình tráng đều hết và mình thấy trứng còn dư lại thì mình đổ ra trở lại nha. Tại vì mình muốn làm cái lớp trứng nó mỏng đó, như vậy nó sẽ dai hơn. Chiên trứng thì rất là nhanh. Đó, mình dùng cái cây quét bột đó, mình khởi lên. Mình thấy cái thành nó chóc ra ở bên dưới nó chín, vừa chín thôi, không cần vàng ha. Mình trở mặt lại tí xíu, mình đợi khoảng chừng 15 cho tới 20 giây là mình lấy cái trứng này ra được. Rồi mình cho hết cái phần trứng còn lại vào mình chiên tiếp. Sau khi chiên xong mình đợi khoảng 5 phút là mình có thể mang mình cắt sợi được. Mình cuộn trứng lại như vậy và mình cắt thành từng sợi nhỏ nha. Thì cái độ dày nó cũng cỡ bằng cái sợi bún là được. Khi mà mình chiên đúng cách thì trứng sẽ dai nè, thơm. Lúc mà mình ăn mình ngâm vào trong nước lèo nó không có bị bở mềm. Và nguyên liệu không thể thiếu nữa đó chính là thịt gà luộc nha. Thịt gà thì tùy mình thích ha. Diễm thì Diễm mua gà già. Như Diễm có nói hồi nãy đó, cái con gà già nó khoảng 1,2 kg. Thì Diễm hầm cũng phải gần 2 tiếng thì cái thịt mới mềm. Và gà già đặc biệt ở chỗ là cái da của nó ăn rất là giòn. Nó không có phải mềm bở như là gà công nghiệp. Và cái da gà để cho cái màu nó đẹp thì lúc mà luộc xong Diễm có phi tí xíu bột nghệ với lại dầu rồi Diễm thoa lên. Như vậy nhìn nó hấp dẫn hơn. Diễm lọc xương luôn ha. Mình chỉ lấy thịt với da thôi. Và mình cũng cắt thịt gà ra thành từng cái lát như vậy. Có độ dày khoảng từ 0,5 cho tới 0,8 cm. Thêm một nguyên liệu nữa cũng cần cắt nhỏ, đó chính là nấm hương. Nấm hương thì hồi nãy mình đã cho vào trong nước lèo mình nấu thì khi mà nấu khoảng cỡ 40 phút lúc này mình sẽ vớt cái nấm hương ra. Vớt ra rồi thì mình để nấm hương nguội ha. Khi nấm hương nguội thì mình sẽ mang mình cắt ra thành từng cái lát nhỏ thôi. Và theo đúng như cái cách nấu thì cái nước lèo sau khi mà nấu đạt xong mình sẽ nêm vào đó một tí xíu nước mắm nữa. Nhưng mà Diễm không thích mùi nước mắm cho nên Diễm không cho nha. Và mình nhìn ở đây chắc mình cũng đoán được là gì rồi ha. Đó chính là củ cải khô mà mình ngâm cho nó nở. Thì mình lấy khoảng 1 nắm củ cải khô đó, mình cho vào trong tô. Sau đó mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Mình ngâm khoảng 10 phút thì củ cải này nó sẽ nở ra trở lại. Sau đó mình vắt ráo là mình có thể ăn được ha. Khi mà mình ăn thử mình thấy cái vị nó hơi nhẫn, tức là đắng nhẹ đó. Nhưng mà mình cho vào trong tô bún mình ăn thì Diễm thấy không còn cái vị đắng đó nữa. Nếu mà mình muốn mình cũng có thể ngâm cái củ cải này với lại cái nước giấm đường. Thì khi ăn nó sẽ có cái vị chua ngọt hấp dẫn hơn. Nhưng mà nhà anh Hùng thì ăn đơn giản như vậy thôi mà Diễm thấy rất là ngon rồi. Mình có thêm ở đây là hành lá nha. Hành lá thì mình sẽ cắt cái phần đầu trắng của hành lá ra riêng. Và phần đầu hành trắng này mình sẽ cắt ra thành từng sợi như vậy ha. Còn lại phần hành xanh thì mình cắt nhỏ thôi. Rau tươi ăn kèm với lại món bún thang này thì có hành lá và một trong những loại rau không thể thiếu đó chính là rau răm. Rau răm thì mình rửa sạch, sau đó mình chỉ dùng cái phần lá thôi nha. Lá rau răm này thì mình cắt nhỏ thôi. Và khi ăn thì mình cũng cần có chanh và ớt. Ớt thì tùy mình thích, mình có thể dùng ớt tươi cắt lát như vậy hoặc là mình dùng tương ớt cũng được luôn ha. Diễm thì Diễm thích ăn ớt tươi. Và bún thang thì không thể nào thiếu mắm tôm được. Mắm tôm thì mình dùng mắm tôm Bắc hoặc là Diễm mua được cái mắm tôm Hậu Lộc này nè. Mắm tôm thì mình ăn nguyên như vậy, mình không có pha chanh đường gì vô hết nha. Để hấp dẫn hơn thì mình ăn kèm với lại dầu cháo quẩy. Công thức Diễm có chia sẻ rồi. Diễm làm sẵn rồi Diễm cất vào trong tủ đông đá thôi. Khi ăn Diễm lấy ra, Diễm chiên lại trong nồi chiên không dầu chừng 2 cho tới 3 phút thì cái dầu cháo quẩy nó giòn rụm luôn. Bây giờ mình đi múc tô bún nha. Bún thì mình có thể chần qua nước sôi hoặc là nhà Diễm hay cho vào trong lò vi sóng Diễm hâm cho nó ấm lại. Rồi mình xếp cái củ cải khô mình đã ngâm nở nè. Tiếp theo mình sẽ cho chả lụa đã cắt sợi.
Tiếp theo là trứng chiên cũng cắt sợi. Rồi nấm hương nè. Và cuối cùng là thịt gà. Nước lèo thì mình nấu cho nó sôi lên ha, rồi mình múc mình chan vào trong tô. Thì như Diễm nói hồi nãy đó, nếu mà nấu đúng thì sau khi mà nước lèo nấu 45 phút rồi mình sẽ nêm vào 1 muỗng canh nước mắm. Nhưng nếu mà mình nêm nước mắm vào thì cái lượng muối mình chỉ cho 2 muỗng cà phê thôi nha. Rồi sau đó mình sẽ rắc hành lên, cho hành nhiều chút mới ngon ha. Tại vì Diễm chụp hình để cho thấy rõ nguyên liệu và đẹp thì Diễm chỉ cho vừa phải thôi. Rồi mình cho rau răm nè. Đầu hành trắng mà mình đã cắt sợi. Rắc thêm chút xíu tiêu lên trên. Vậy là mình đã có được một tô bún thang rất là ngon rồi. Khi ăn thì mình cho chút mắm tôm lên ha. Mắm tôm mình có thể điều chỉnh tùy cái vị mặn ngọt, nhưng mà Diễm thấy mình cũng không nên cho mắm tôm quá nhiều để làm mất đi cái vị thanh ngọt của cái nước lèo. Cho ớt nè, rồi sau đó mình cho tí xíu chanh. Không thể đợi thêm được nữa, phải chấm miếng dầu cháo quẩy vào trong nước lèo thôi. Dầu cháo quẩy giòn thơm chấm lên nước lèo rất là ngon luôn. Khi nấu món bún thang này thì Diễm cũng tìm hiểu là nấu rất là khó, cầu kỳ. Nhưng mà nếu mà mình có công thức chuẩn và mình cứ nấu theo đúng như vậy thì Diễm thấy không có khó và ra tô bún thang ngon tuyệt vời. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu thành công với lại món bún thang. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.